Chào mừng các bạn đến với Góc Tâm lý, kênh chia sẻ những kiến thức về tâm lý học để ứng dụng vào cuộc sống. Bạn có từng cãi nhau với người thân bên cạnh khi thấy họ vô tâm, không hiểu cảm xúc, thái độ mà bạn thể hiện? Bạn có từng thấy người yêu cư xử với mình không tâm lý, tinh tế như người yêu nhà người ta? Nếu có, sau khi xem video này, chắc chắn bạn sẽ tìm thấy ít nhất một câu trả lời. Trong tâm lý học có một khái niệm là ảo tưởng về sự minh bạch, illusion of transparency. Đây là một hiện tượng tâm lý khi chúng ta tin rằng cảm xúc và suy nghĩ nội tâm của mình đủ rõ ràng để người khác nhận thấy và hiểu được, trong khi thực tế người khác không dễ dàng hiểu được chúng, ngoài chính bản thân bạn. Nói cách khác, chúng ta ảo tưởng rằng mọi người xung quanh đủ tinh tế, nhạy bén để hiểu cảm xúc của chúng ta. Tên gọi ảo tưởng sự minh bạch nghĩa là ảo tưởng rằng nội tâm bên trong biểu hiện minh bạch ra bên ngoài. Có nhiều thí nghiệm tâm lý đã chứng minh về ảo giác sự minh bạch. Một trong số đó là thí nghiệm nói trước đám đông của Zelovich, Savitsky và Medvedev năm 1998. Các nhà nghiên cứu muốn xem những người thuyết trình trước đám đông đánh giá khả năng khán giả nhận ra sự lo lắng của người thuyết trình như thế nào. Thí nghiệm như sau. Đầu tiên, những người tham gia được yêu cầu thực hiện một bài thuyết trình trước đám đông. Sau đó, họ phải tự đánh giá xem khán giả nhận thấy mình lo lắng ở mức độ nào. Ví dụ sự hồi hộp, run rẩy lúc thuyết trình. Đồng thời, khán giả cũng được yêu cầu đánh giá mức độ lo lắng của người thuyết trình mà họ đã nhận thấy. Kết quả thí nghiệm là những người thuyết trình thường đánh giá quá cao khả năng khán giả nhận ra sự lo lắng của họ, trong khi thực sự khán giả không nhận thấy hoặc rất ít để ý dấu hiệu người thuyết trình đang lo lắng. Người đứng trên sân khấu có ảo tưởng minh bạch, nhầm tưởng rằng cảm xúc bên trong của họ đang biểu hiện rõ ra bên ngoài, khiến người khác nhận thấy dễ dàng. Thí nghiệm này chứng minh rằng con người thường đánh giá quá cao khả năng người khác nhận ra trạng thái nội tâm của mình. Ảo giác về sự minh bạch, illusion of transparency, nhắc nhở chúng ta rằng dù chúng ta có cảm xúc mạnh mẽ hay ý tưởng lớn đến đâu, thì người quan sát từ bên ngoài cũng không nhận thấy rõ ràng như chính bản thân ta. Trong cuộc sống, hiện tượng ảo giác về sự minh bạch tạo ra rất nhiều cản trở, thậm chí làm hỏng mối quan hệ. Tiêu biểu là khi chúng ta cho rằng người yêu hay người thân không hiểu được cảm xúc, ý muốn của ta đòi hỏi họ phải luôn tinh tế, tâm lý để hiểu được nội tâm của ta qua một vài biểu hiện nhỏ. Chẳng hạn, khi bạn có chuyện lo lắng hay buồn đau, bạn đi về nhà với dáng vẻ nặng trĩu, uể oải. Bạn biểu hiện không muốn ăn, không muốn làm. Bạn kỳ vọng rằng người thân yêu trong nhà sẽ nhận ra bạn đang có tâm trạng và quan tâm, hỏi han bạn. Tuy nhiên, rất có khả năng bạn sẽ không nhận được phản ứng đó, bởi bạn đang ảo tưởng nội tâm mình được biểu hiện rõ qua dáng vẻ bên ngoài. Nhất là khi những người thân yêu của bạn không đủ tinh tế nhận ra và hỏi thăm bạn. Từ đó gây ra hiểu lầm trong giao tiếp và ảnh hưởng đến mối quan hệ, chẳng hạn như mọi người chê bai sự vô tâm hay sự khó hiểu của nhau. Nguyên nhân của ảo tưởng minh bạch xuất phát từ một số yếu tố tâm lý khi con người nhận thức về bản thân và người khác. Thứ nhất, nhận thức chủ quan quá mạnh mẽ. Con người có nhận thức sâu sắc và rõ ràng về cảm xúc và suy nghĩ của chính mình, vì là chủ thể trải nghiệm chúng. Điều này khiến chúng ta đánh đồng với người khác. Tuy nhiên, người khác không thể tiếp cận trực tiếp với suy nghĩ hoặc cảm xúc của chúng ta, mà chỉ có thể dựa vào biểu hiện cử chỉ bên ngoài để phán đoán, vốn rất mơ hồ hoặc khó nhận biết. Thứ hai, thiên vị bản thân. Khi chúng ta có những cảm xúc mãnh liệt, chúng ta thường trở nên quá chú ý đến bản thân. Điều này làm cho chúng ta nghĩ rằng người khác cũng đang chú ý đến chúng ta với cùng mức độ. Thứ ba, cảm xúc bên trong và biểu hiện bên ngoài không tương xứng. Luôn có một khoảng cách lớn giữa cảm xúc bên trong và biểu hiện bên ngoài. Ví dụ, chúng ta có thể cảm thấy cực kỳ căng thẳng hoặc lo lắng, nhưng những biểu hiện ra bên ngoài lại không thực sự thể hiện được mức độ đó, hoặc chúng ta kiềm chế một phần cảm xúc khi biểu hiện ra bên ngoài. Thứ ba, khó khăn khi đánh giá cảm xúc, suy nghĩ của người khác. Việc đọc hiểu suy nghĩ và cảm xúc của người khác không hề đơn giản, đòi hỏi rất nhiều kỹ năng và không phải lúc nào cũng chính xác. Chúng ta dễ chủ quan khi đánh giá những người xung quanh giỏi những kỹ năng đọc vị cảm xúc. Thứ năm, cường điệu hóa sự chú ý khi tương tác xã hội, hiệu ứng đèn sân khấu. Trong các tình huống xã hội như khi thuyết trình hoặc tranh luận, con người thường tin rằng họ đang bị quan sát kỹ lưỡng hơn thực tế. Họ cảm thấy rằng mọi cử chỉ, biểu cảm hay lời nói của mình đều bị người khác chú ý và phân tích, đánh giá. Sự cường điệu này khiến chúng ta nghĩ rằng người khác sẽ dễ dàng nhận ra cảm xúc, trạng thái của mình. Như vậy, ảo giác về sự minh bạch chủ yếu đến từ 3 yếu tố. 1. Sự quá chú ý vào bản thân. 2. Chưa thoát khỏi góc nhìn cá nhân. Và 3. Đánh giá quá cao khả năng đọc vị cảm xúc. Với những nguyên nhân trên, chúng ta có thể rút ra một số giải pháp trong tương tác, giao tiếp như sau. 1.
Hãy chấp nhận rằng không phải ai cũng đủ tinh tế để nhận ra cảm xúc, suy nghĩ của chúng ta qua những biểu hiện bên ngoài, nhất là khi ta thể hiện nó không rõ ràng, hay thậm chí có phần che đậy cảm xúc để tỏ ra bình thản. 2. Nội tâm của chúng ta không minh bạch rõ ràng như một cuốn sách mở để người khác đọc được. Thậm chí có những cảm xúc mà chính chúng ta cũng chưa hiểu rõ, khó để diễn tả bằng ngôn ngữ. Có lúc chúng ta không hiểu được bản thân muốn điều gì, cần thứ gì. Vậy nên đừng vội trách người khác vô tâm, không thấu hiểu, không tinh tế. 3. Nếu bạn thấy ai đó bên cạnh không hiểu được ý muốn, cảm xúc của mình, giải pháp khi này là nếu vấn đề không hiểu này quá nhỏ nhặt hoặc đối phương ít quan trọng với bạn, bạn có thể bỏ qua. Còn nếu vấn đề không hiểu này gây khó chịu, ảnh hưởng đến mối quan hệ của bạn với người thân yêu, bạn hãy nói rõ cho họ biết ý muốn của bạn. 4. Hãy tự tin thể hiện bản thân trước mọi người. Nhất là với những người thân yêu, bạn lại càng cần thể hiện rõ, thậm chí nói rõ cảm xúc, ý muốn của bạn, thay vì cố tỏ ra mạnh mẽ, điềm tĩnh theo tiêu chuẩn nào đó. Sự chia sẻ cảm xúc, suy nghĩ sẽ giúp những người thân yêu có kết nối mạnh hơn, tình cảm gắn kết hơn. Tóm lại, ảo giác về sự minh bạch khiến chúng ta lầm tưởng rằng nội tâm của ta biểu hiện đủ rõ ràng qua vẻ bên ngoài, khiến người khác dễ thấy. Thực tế, người khác không biết chính xác bạn đang cảm thấy gì. Nên cách tốt nhất để con người hiểu nhau chính là giao tiếp bằng ngôn ngữ. Đây cũng là phương tiện mạnh mẽ để tạo dựng, phát triển mối quan hệ. Nếu bạn thấy video này hay, hãy đăng ký kênh Góc Tâm Lý để xem thêm nhiều video hữu ích. Chúc bạn luôn giao tiếp tốt và đồng cảm với mọi người xung quanh.